Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình làm một cái clip để chia sẻ với các bạn cái cách chúng ta tạo ra một viên gạch hoa gió có hình thù phức tạp như là cái mẫu này, và hoặc là cái hình thù của nó đơn giản hơn như là cái mẫu gạch hoa gió này. Và cái cách để chúng ta có thể đưa cái gạch hoa gió này vào trong mô hình của Revit một cách là chính xác và nhẹ nhàng nhất dành cho các bạn nhé. Thì đó là nội dung ở trong cái clip ngày hôm nay. Và nếu như các bạn cảm thấy các nội dung chia sẻ của mình hay và có ích cho công việc của bạn thì các bạn hãy bấm like, subscribe và comment vào trong những cái clip của mình giúp mình nhé. Thì đó là cái mong muốn của mình khi các bạn theo dõi các cái nội dung ở trên kênh. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào trong cái nội dung cụ thể thì sẽ như sau. Ở đây thì mình đang sử dụng cái loại gạch hoa gió này. Đây là cái gạch hoa gió mình đang sử dụng với kích thước cái kiểu như thế này, và các bạn có thể thấy là một khi mà các bạn đã bắt đầu muốn sử dụng một cái loại gạch hoa gió nào đó thì một là các bạn đã có cái nguồn download các cái gạch hoa gió, hai là các bạn sẽ phải tự dựng đối với những cái mẫu mà chưa có. Thì ví dụ như cái mẫu này mình đang chuẩn bị hướng dẫn cho các bạn là cái mẫu mình chưa thấy có ở trên các cái thư viện chia sẻ ở trên các cái cộng đồng. Thì nếu như các bạn xem cái clip của mình, hướng dẫn của mình mà chưa làm được thì mình cũng sẽ ở trong cái clip này mình cũng sẽ để cái link để các bạn có thể là đánh vào cái link đó để các bạn có thể download được cái thư viện này mình chia sẻ nha. Và tất nhiên mình chia sẻ ở phiên bản Revit 2023, còn các bạn nào từ phiên bản thấp hơn trở xuống thì mình không có nha. Rồi, quay ngược trở lại đây, bây giờ mình đang muốn làm một viên gạch hoa gió họa tiết cái mẫu mới này là Dida, và thì mình phải đi tìm xem kích thước cơ bản của nó là bao nhiêu. Thì kích thước cơ bản của nó là 150 x 300, độ dày của nó là 40 80, 40 cho cái phần này và mình đoán là 80 cho phần này. Tất nhiên là nếu như các bạn có bản vẽ kỹ thuật chi tiết của nó nữa thì càng tốt. Ở đây mình không có, cho nên là dựa vào việc mình quan sát thấy nó ở ngoài cái tiệm bán vật liệu xây dựng kết hợp với việc là có kích thước ở đây thì mình sẽ dựng phỏng đoán cho nó, và kết quả của mình thì được như thế này. Như các bạn đã thấy đó, mình áp vật liệu vào rồi này kia thì mình sẽ được một cái kết quả như thế này. Thì để tạo ra một cái viên gạch hoa gió thì các bạn sẽ phải vào menu file và các bạn sẽ chọn new, và chúng ta sẽ chọn là new family. Thì đối với family thì chúng ta sẽ vào trong cái family template là English, và chúng ta sẽ chọn là ở đây thì mình sẽ chọn là matrix curtain wall panel, là cái dòng này. Đối với curtain panel thì nó có hai loại cơ bản là matrix curtain wall panel, nó dành cho những cái loại mà chúng ta sử dụng cái kích thước nó cố định. Các cái viên gạch hoa gió thì kích thước cố định, các bạn không cần phải làm thăm biến gì cả, cho nên là nó không quá phức tạp. Ngoài ra thì nó có một cái dòng nữa, đó là curtain panel pattern base, là để dành cho những cái việc các bạn tạo ra những cái tường hoặc là những cái vỏ bao che nó có uốn lượn cong hai chiều hoặc ba chiều gì đấy, thì các cái module của tạm gọi là gạch hoa gió hay gì đấy thì nó có sự thay đổi co giãn theo các cái mắt xích của vỏ bao che. Thì đối với lại cái dòng này mình cũng đã làm 2 đến 3 clip nói về cái việc tạo ra cái thư viện của dòng này rồi, các bạn có thể tìm lại ở trong cái thư viện là Adaptive Family của kênh mình để các bạn xem lại nhé. Còn ở đây thì chúng ta sẽ bắt đầu từ Matrix Curtain Wall Panel và chúng ta sẽ bấm Open. Thì sau khi mà các bạn bấm Open thì thực ra để model được một cái viên gạch hoa gió như thế này, đây là cái family mình đã làm, thì nó chỉ có cái câu chuyện là các bạn bỏ công ra phân tích về mặt hình học để các bạn có thể là model nó ra thôi, chứ còn về thao tác thì nó cũng chỉ là create và dùng các extrusion. Thì đối với lại một cái viên gạch hoa gió thì chúng ta sẽ có là trên cái rep level của nó thì nó sẽ có hai mặt, đó là cái mặt exterior và mặt interior. Thì các bạn tùy theo các bạn muốn dựng cái mặt nào quay ra ngoài thì các bạn sẽ dựng cái mặt đó nó quay ra. Đó là cái câu chuyện của interior và exterior. Cái quay ngược trở lại đây, vì đối với cái viên gạch hoa gió mà mẫu Dida như thế này thì mình sẽ phân tách nó ra về mặt hình học. Ở đây chúng ta sẽ phân tách nó ra làm 3 khối. Nếu như các bạn để một khối thì các bạn sẽ khó làm lắm. Ở đây mình sẽ phân tách nó thành 3 khối, nhận diện thành 3 khối. Khối thứ nhất là mình sẽ dùng một cái extrusion với có cái tiết diện như thế này. Đây là khối edit extrusion cho các bạn xem. Thì cơ bản thì nó chỉ là một cái khối đầu tiên, mình chỉ cần dựng một cái hình chữ nhật như thế này. Và với cái độ dày của nó là khoảng 20, còn kích thước của nó tất nhiên là 150, và ở đây các bạn thấy là 30 nhé. Đó là cái khối đầu tiên. Trong cái khối đầu tiên này thì sau khi mình dựng xong thì mình muốn có một cái lỗ như thế này thì mình đã dùng thêm một cái khối void extrusion. Ở đây mình đã dùng một cái khối void extrusion như thế này với kích thước là khoảng cái kích thước của cái lỗ đục ở đây. Sở dĩ mình dùng void extrusion ở trong trường hợp này tại vì cái khối này, cái khối void extrusion này mình cũng sử dụng để mình đục luôn cho một cái cục thứ hai nằm liền kề nó nữa, cho nên là mình sẽ dùng void extrusion ở trong cái trường hợp này cho cái cục này, chứ không phải là mình dựng luôn cái biên dạng của cái khối extrusion ở đây. Đó là xong cái cục thứ nhất nha. Ở đây cái cục thứ hai thì đối với lại cái cục thứ hai ở đây thì mình đang sử dụng một cái khối, đó là mình dùng cái edit sweep blend để mình thay đổi tiết diện.
Thì đối với cái khối edit sweep blend như thế này thì chúng ta sẽ có là ở đây mình có là edit cái phần top, tức là tiết diện của phần đỉnh, thì mình sẽ dựng theo cái tiết diện này. Đây là cái tiết diện của phần đỉnh, và cái tiết diện của phần đáy thì mình sẽ dựng theo cái tiết diện này. Đây là cái tiết diện của phần đáy, nó sẽ biến đổi từ cái hình thang lớn này sang hình thang nhỏ. Thì phần đỉnh nó là ở đây và phần đáy nó nằm ở đây, nó tạo thành một cái khối mà có cái tiết diện nó thay đổi từ cái hình thang đây nhá, cái hình thang đến cái phần đáy. Thì đối với cái cạnh đáy thì chúng ta sẽ có là độ dày của nó là 2 mm, còn độ rộng của nó chắc chắn là 150 rồi. Còn đối với lại cái khối tiết diện đỉnh thì cái tiết diện đỉnh của mình thì mình đang canh là khoảng 18, sau đó thì mình giật lên một cái là khoảng 1.4 và cuối cùng là mình đưa nó về, mình vát đầu nó về như thế này. Thì đây là cái khối tiết diện của đỉnh, nó hình thang nhá. Mình mở sang cái rep level cho bạn xem cho nó dễ. Đây là cái tiết diện đỉnh này, là một cái hình như thế này, và cái tiết diện đáy là một cái hình như thế này. Thì hai cái đó nó blend lại với nhau thì mình sẽ được một cái cục, mình được một cái cục như thế này. Đây là cái cục mà mình cho hai cục nó blend với nhau. Thì sau khi blend vào với nhau rồi thì mình sẽ tiếp tục là dùng cái khối void ban nãy ở bước trước, mình đục thành một cái lỗ ở đây. Đồng thời là mình thấy ở trong cái phần cấu tạo của cái này nó có cái độ vát vào, cho nên là mình lại tiếp tục là mình dùng thêm một cái khối void nữa, và nó có cái độ vát vào như thế này đây. Và mình sẽ đục vát nó vào giúp cho cái cục này ở đây mình đục dùng cái miếng này, mình dùng edit extrusion này, đây là một cái cục để mình đục vát vào để mình tạo độ vát của cho cái cục thứ hai. Đó là cái câu chuyện của cái cục thứ hai nhá. Rồi đến cái cục thứ ba, cái cục thứ ba là cái cục này. Cái cục này thì mình cũng lại làm bằng cái create một cái sweep blend để biến đổi giữa hai tiết diện với nhau. Trong đó thì cái tiết diện base của nó là một cái hình chữ nhật to đùng như thế này. Đó thì các bạn nhớ là tổng chiều dày của cái viên gạch này nó là 80. Thì bây giờ mình có cái hình chữ nhật to này là 60, vì tổng cộng mình lấy ở đây ra 10 là 20 rồi, cộng thêm 2 nữa thì mình tạm lấy cái này là 60. Và cái tiết diện top thì nó cũng là một cái hình chữ nhật nhỏ như thế này. Đây là cái tiết diện top, rep level đây. Đó, mở cho các bạn xem. Thì cuối cùng thì mình làm được cái câu chuyện là mình tạo thành một cái khối finish nhé. Thì nó thành một cái khối và nó đổi chuyển từ cái hình chữ nhật này lên đến cái cạnh này. Đây, cái cạnh này thì mình canh theo các bạn thấy nó lững lơ, thực ra thì nó nằm ở theo đúng cái mép của cái ông này, và cái độ rộng nó đúng y cái đầu mép của ông này, thì mình được một cái khối này. Thì đối với cái khối này thì tiếp tục là nó cũng, thứ nhất là nó chịu ảnh hưởng bởi cái khối này, đồng thời mình tạo thêm một cái khối đục nữa theo cái kiểu là cũng là sweep blend, đi từ cái tiết diện bên trong này sang cái tiết diện bên ngoài. Đây cái tiết diện bên trong và đây là cái tiết diện bên ngoài, một cái khối void để mình làm cho cái lỗ đục ở đây nó đi từ cái phần này nó lay to ra. Thì chủ yếu là cái phần này mình bắt cho nó chính xác thôi, chứ còn cái phần bên ngoài này mình bắt tự do. Nên mình chỉ việc là cho nó to ra thôi, chứ cũng không có gì quá ghê gớm. Đây mình mở cái này cho các bạn xem. Thì cái tiết diện ngoài nó phi to ra hơn so với tiết diện bên trong là một chút xíu. Đó. Còn nếu như các bạn có cái bản vẽ, bạn nào mà có cái bản vẽ chi tiết của cái gạch này thì quá tuyệt vời nha. Đây mình dựng cũng gần như là phỏng đoán thôi, cho nó gần đúng cái tác dụng. Thì các bạn có thể thấy là mặc dù thì nhìn thao tác thì có cái hình khối thì có vẻ phức tạp, nhưng thật ra thì các bạn chỉ cần chia tách một cái khối phức tạp đó thành những cái nhiều khối đơn giản, thì các bạn sẽ phối hợp giữa cái khối extrusion, các cái khối đặc solid, extrusion, sweep blend với các cái khối rỗng void, và các bạn sẽ đục nó ra từng tuần tự một, chứ các bạn không cần phải suy nghĩ là làm sao để làm một cái cục này ngay từ đầu. Sau khi các bạn làm xong rồi thì các bạn nhớ là cài đặt thăm biến cho nó thông qua cái thăm biến material như thế này, và chúng ta sẽ dùng công cụ là join geometry để chúng ta có thể là liên kết các cái khối lại. Thì khi mà liên kết lại với nhau thì nó sẽ xóa mờ đi các cái lằn ranh giữa các cái không cần thiết. Giữa cái này chúng ta sẽ có một cái viên gạch hoa gió nó trơn tru kiểu như thế này, và các bạn sẽ lưu lại và các bạn sẽ đưa vào trong mô hình. Các bạn có thể thấy là trong cái bảng này thì thiệt ra chúng ta cũng không cần phải thêm một cái thăm biến gì ngoài một cái thăm biến duy nhất, đó là cái vật liệu, đó là cái câu chuyện, và chúng ta đưa vào trong cái dự án của chúng ta thì chúng ta sẽ có được một cái kết quả kết hợp với việc các bạn chỉnh vật liệu nó ổn, thì chúng ta sẽ có một kết quả như thế này. Tất nhiên là dựng mô hình thì nó cũng đúng với kích thước chi tiết, thì các bạn sẽ dễ dàng có những cái chi tiết theo cái kiểu như này ha. Mình thể hiện realistic thì nó hơi giật nhưng mà nó đẹp. Nếu như các bạn đưa lại về cái trạng thái nó nhẹ nhàng hơn, như là consistent color, hoặc là các bạn đưa về dạng shade thì nó sẽ nhẹ nhàng cái mô hình của bạn hơn, và tắt các chế độ bóng đổ đi. Tiếp tục thì đối với lại cái viên gạch ở bên dưới này, thì cái viên gạch bên dưới này nó còn dễ hơn cái viên gạch ban nãy nữa, là cái viên gạch này. Thì kích thước của nó là 40 x 26 và nó dày 80. Thì thực ra các bạn chỉ cần là edit family xong thì ở trong cái family của cái gạch này thì cũng là cái family ban nãy mình làm, nhưng mà bây giờ thì nó chỉ có một cái khối duy nhất là khối extrusion. Đây các bạn thấy này, các bạn chỉ cần làm một cái cục này và extrusion nguyên cái cục này ra theo đúng kích thước tổng quan là được, thì chúng ta sẽ có ngay được cái viên gạch này. Đó, và các bạn sẽ load vào trong cái dự án của bạn. Thì sau khi các bạn đưa vào trong dự án của bạn xong thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta vẽ cái mô hình của chúng ta.
vẽ các cái curtain wall. Thì cái này chúng ta sẽ dùng curtain wall để chúng ta vẽ. Đúng. Ở đây chúng ta sẽ dùng cái các bạn sẽ dùng curtain wall để các bạn vẽ. Thì cái curtain wall đấy thì chúng ta khi mà chúng ta khai báo thì nó thực chất nó chỉ đơn giản là thứ nhất cái curtain panel thì các bạn dùng cái loại nào thì các bạn sẽ đưa nó về cái loại đó, ví dụ như là gạch hoa gió chữ M. Và các bạn nếu như các bạn xem đến cái chỗ này rồi thì các bạn để ý ở trên màn hình nhé, mình đang trên màn hình của mình đang ghim cái đường dẫn của cái thư mục và chứa hai cái thư viện gạch hoa gió này ở phiên bản Revit 2023 để cho các bạn, nếu như các bạn mà đỡ tốn thời gian dựng thì các bạn có thể sự download về và bạn sử dụng nha. Ở đây và cái chiều ngang thì mình khai báo đúng theo kích thước viên gạch 260 và chiều cao là đúng kích thước viên gạch là 400 thì các bạn sẽ có được cái như thế này. Tương tự như vậy đối với là những cái mảng tường gạch hoa gió này, phía kích thước của nó là 150 nhưng với lại 300 thì mình cũng khai báo 150 300 và cái phần curtain panel mình để này. Còn các cái curtain mullion thì mình sẽ không có để cái gì cả nên hết. Thì như vậy thì các bạn sẽ có. Và một cái điểm quan trọng nữa, rất là quan trọng khi các bạn đi mà các bạn vẽ các cái tường gạch hoa gió này, kể cả tường kính nhé. Và cái điều này mình cũng nói rất là nhiều lần trên các clip về curtain wall của mình rồi. Là khi các bạn vẽ cái tường curtain wall này thì các bạn lưu ý là hai cái đầu của cái curtain wall này, đây chúng ta sẽ chọn là disallow join. Tức là chúng ta sẽ không có cho nó tham gia vào cái việc là tự động join với lại các cái đối tượng lân cận nữa. Thì như vậy lúc này các bạn có thể là tùy biến các bạn thu ngắn thu dài nó thì nó không có ảnh hưởng gì đến cái mô hình của bạn nha. Đó là cái câu chuyện của cái curtain wall. Tất nhiên là cái này khi mình thu lại ở cái trường hợp chỗ này khi mình thu lại thì nó có sự thay đổi về mô hình, đó là do lúc mà mình đục cái tường này mình có khóa cái cạnh đục tường theo cái tường kính để khi mà mình thay đổi thì nó sẽ thay đổi theo. Còn đối với lại ví dụ như tầng 2 các bạn có thể thấy là tất cả các đoạn curtain wall này các bạn, hai đầu này nó đang có kích thước là đang có ký hiệu là không có join, tức là không có liên hệ với lại những đối tượng xung quanh. Nên khi mà các bạn có thể thu ngắn lại thì nó cũng chẳng ảnh hưởng gì với đối tượng xung quanh, và kể cả các bạn di dời nó đi lên đi xuống thì nó cũng không ảnh hưởng gì đến đối tượng xung quanh cả. Và lúc nào thì cái chiều dài của cái curtain wall này nó cũng là bội số của kích thước viên gạch mà các bạn lựa chọn nha. Tránh tình trạng là các bạn vẽ rồi các bạn không chỉnh kích thước cho nó về cái bội số chiều cao chiều dài không về bội số của cái module này thì cái tường gạch bạn rất là khó xử lý. Và cuối cùng để được một cái hiệu ứng là viên gạch nó đối xứng theo chiều dọc như thế này thì thực chất ở đây mình tạo ra hai cái family. Tức là mình tạo ra một cái family ban nãy rồi là cái này rồi, thì đây là cái số 17 thì mình tạo thêm một cái nữa, đó là cái số 17 mà mirror theo cái chiều dọc để mình có thể xếp theo cái kiểu sole này. Và tất nhiên là các bạn muốn là xếp theo cái kiểu mà sole dọc ngang gì đó thì các bạn sẽ tạo thêm một cái dạng mà mirror theo cái chiều dọc nữa thì nó sẽ tốt hơn. Tương tự như vậy cho các cái viên gạch này, và chúng ta sẽ lưu riêng, sau đó thì chúng ta sẽ thay đổi riêng cho nó thì các bạn sẽ có được một cái tường gạch hoa gió nó phù hợp với thiết kế của bạn, nó theo đúng ý của các bạn nha. Thì đó là những cái chi tiết mình đã chia sẻ ở trong cái clip này để giúp cho các bạn có thể là có cái nhìn nó rõ ràng hơn về các kỹ thuật làm việc với lại gạch hoa gió và tường hoa gió. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những clip khác. Nhớ bấm like, share và nhớ comment những cái ý tưởng hay là những cái mong muốn của bạn phía dưới clip để có thời gian mình sẽ hỗ trợ các bạn nhé. Thôi, bye bye.